Không biết các bạn nào giống mình không thì mình rất là thích, sửa chữa hoặc là chế cháo cái này cái kia nha. Thì hôm nay mình sẽ gắn một cái ổ điện trong nhà. Đây là mình đang chuẩn bị đồ nghề đây. Thì mình lấy cục điện với cái máy khoan ra và lấy những ốc vít cần thiết để ra để sử dụng ha. Ở nhà mình có sẵn cái bộ máy khoan này rất là tiện nha. Mình muốn sửa chữa như ổ điện hay mình gắn thêm camera bóng đèn vậy, mình lấy cái khoan ra mình khoan chút là tự gắn được rồi, khỏi khi mướn thợ chỉ mất công. Hôm nay thì mình sử dụng mẫu khoan tường không cách kê nha các bạn, cho nó làm cho nhanh. Với con máy khoan Hokanga Gen 2 có cái đầu tháo vít nhanh nè, mình thích thì mình gắn cái vít vô mình dặn ốc, không thích thì mình tháo ra mình gắn vô mình dặn khoan thì rất là nhanh ha. Đặc điểm của con máy khoan này là có lõi đồng thì tốc độ vòng quay tới 1900 vòng trên phút, thì khoan rất là mạnh và nhanh nha. Tiếp theo là mình soạn tua vít với mấy con ốc vít rồi để mình bắt lên tường. Mình thì không có chuyên gì điện mà do sở thích thôi, mình thấy cái gì tự mình nghiên cứu mình làm thôi. Đây cũng lần đầu mình mở thử cái ổ điện mới này ra nè, rồi mình tự cắt dây mình lòn vô đại ha, chứ không có biết đúng làm đúng không mà có đẹp hay không nữa. Có gì các bạn thông cảm nha. Tiếp theo mình lấy dấu ổ điện để mình khoan nè, nhiều khi lấy dấu về chứ nào khoan trật quất à. Các bạn có nghe tiếng máy khoan không? Nghe rất là đã tai ha, mình thích và sử dụng mấy cái máy khoan giống vậy lắm. Các bạn lưu ý khi xài mũi khoan không tắc kê là khi khoan nhấp nhấp nhả nhả vậy nè, để cho nó không có bị mòn cái mũi khoan nhanh nha. Bây giờ là tới phần bắt ổ điện lên tường nè. Các bạn lưu ý là khi bắn vít vô cái ổ điện này nè, mình dùng, nếu dùng tua vít á, thì được thì thấy cứng là ok, còn dùng máy khoan á, thì siết cái lực vừa phải thôi, để mất công là con ốc nó siết lực mạnh quá nó bị bể cái ổ điện nha. Xong mình lắp ổ điện gì là xong rồi nha các bạn. Kiểm tra lại nó cứng không là ok nha, thấy đèn cháy là cũng ok rồi. Để mình làm màu thêm chút, mình gắn thêm cái nẹp điện dán tường nha, mình đi đường dây điện cho đẹp một chút. Như vậy là mình gắn xong cái ổ điện rồi nha các bạn.